cơm nhân thiết chúng sinh tình duyên diệu vào lương giao đạo ngã môn như liêu sanh thoát từ ly khổ đắc lợi thập chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Seven Pro Piche Doye Arahadi Samyao Santutosi. Namo Tataka Toya Daya Arahade Tamya Tambo Dakawa. The unsurpassed, profound, thorough, and wonderful Dharma, the 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng che wei miao fa bai jian wan jian nan dao yu wo jian jian wen de shou ju yuan jian ru lai zhe ju yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshu, Venerable Novices, and all good advisors of Mitoko. Chư Phật Bồ Tát, thưa Thầy, thưa quý vị, Thầy cô và quý vị trí thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần,各位僧人，各位善知识，阿弥陀佛。Good afternoon, everyone. First lecture of the year 2015, first regular lecture. We are gathered here in Rosemead to continue the Heart Sutra explanation. Today is February the 1st, am I right? 2015. Okay. We last left off last year on, we should be on slide 60. It's just at the beginning of the sutra. It says that the Avalokitesvara Bodhisattva was practicing profound Prajnaparamita, and he saw that the five khandhas are empty and it crossed beyond all sufferings and difficulties. So that's the text. We just barely got started into Sutra to explain. We've been trying to explain this. So what is he saw? Tiếng Quán Tự Tại Bồ Tát, ngài tu thầm thâm một pháp bát nhã và quán ngũ uẩn giai không, độ nhất thiết khổ ách. So thành tiếng là cái gì? What is the saw here? Saw here is the seeing nature. Saw là cái kiến là kiến với cái kiến tính của mình. This is your seeing nature. We all are endowed of something called seeing nature. Tất cả chúng ta đó đều có một cái kiến tính. Okay, we're able to see without relying necessarily on the sense organs. Cái kiến này nó rất đặc biệt, nó không cần mấy cái giác quan của quý vị. Okay, in fact, let me put it this way for your reference. What you believe to be seeing through your eyes. Okay, okay. Các quý vị quan thấy là mình nhìn với con mắt mình đó. You know what that is really? Tôi biết cái mắt của mình nhìn là cái gì không? Có người biết cái mắt của con nhìn là cái gì không?
Anyone? Hmm? What happens is that when you see, okay, it goes through all these visual systems that you have. Khi quý vị nhìn đó, nó qua mắt rồi có những cái thần kinh này nọ như khoa học đã giảng nghĩa cho quý vị. Okay, but actually what also another layer is a layer underneath that's called the seeing nature. Thì ra dưới nó còn có một cái, còn dưới sau cái khoa học dạng đó người ta không thấy được á, là có cái gọi là cái kiến tính. You know, cái Phật tính mình nó có thể thấy được. What is the seeing nature? It is actually your Buddha nature. It's able to see through your eye organ. Cái kiến tính này là cái khả năng mà cái Phật tính mình có thể thấy được qua cái nhãn quan của mình. Okay? Without the seeing nature, what happens? Nếu như không có, okay? If you don't have, okay, you don't have the eye organ, let's say you're blind. Chẳng hạn quý vị nếu như có mắt quý vị mà không xài được, chẳng hạn quý vị bị mù, can you still see? Có thể thấy được không? You can see without your eyes. Quý vị không thấy được, nhưng còn tầng mắt mình thấy được. Chẳng hạn quý vị mở cái nhục nhãn, for example, you cultivate, you open your flesh eye, you can see. Okay? You open your heavenly eye, you can see. Quý vị mở thiên nhãn có thể thấy được, nhục nhãn có thể thấy được. Is that clear? Those are spiritual eyes we all have. We all can utilize. We know how. Questions? Yes. Yes. Cái thần thông này đó, cái kiến mình đó, cái kiến tính mình nó lộ ra cái thần thông gọi là nhục nhãn hoặc là thiên nhãn. Ok. Hoặc là nhãn nhục là cái đồ ăn thề. Thế đừng có lộ nhãn nhục với dục nhãn, hai cái nó khác nhau. So far so good. What happens when you have the eyes and you don't have the seeing nature? Nói hỏi ngược lại, nếu như quý vị có mắt mà không có cái kiến tính thì là chuyện gì xảy ra? What happens? What doesn't exist? It's impossible. It's impossible. It's not possible for you to have eyes and have no seeing nature. That's impossible. That's a trick question. Thầy hỏi quý vị, nếu như một quý vị mà có mắt mà không có kiến tính thì sao? Thì phải nói câu trả lời là cái đó không thể có được. Tại sao vậy? Tại sao vậy? Tại vì có cái thân này, tức là từ Phật tánh nó ra, nó chạy đâu rồi đấy, nó có sẵn rồi nó mới có được cái thân này. So the seeing nature comes before the eyes. Okay. So for example, you seeing nature. For example, you close your eyes and you feel this and say, this is a mouse. You don't need to see the eye. You can still see it's a mouse. You still know it's a mouse. Chẳng như cái vị có thần thông á, cái vị nhắm mắt lại nhưng để cái vị giơ tay với cái này là con chuột. Cái máy thấy được, biết được. That's called spiritual penetration. It's from your seeing nature. Cái đó từ kiến tính của mình ra. Is that clear? Yes? Don't worry. Someday you have what I promise you. Someday you know what that I wasn't lying to you today. Một ngày đó khi mà quý vị mở được cái thần thông này, quý vị sẽ thấy thầy không có lừa gạt cô Kim Điện ngày hôm nay đâu. So far so good. I believe when I see it, she says. Okay. All right. So the Bodhisattva at this state here, he uses his wisdom eye, and he sees
that, but he sees with his wisdom eye. Nói cách khác, ngài quán Tự Tại Bồ Tát á, khi mà tới trình độ này, rồi tới tu cái trình độ này, một quán ngũ uẩn giai không, quán thành cái quán là dùng cái huệ cái huệ nhãn mà thấy. He uses wisdom. Is that clear? Xin quý vị thấy được cái này, thấy được ngũ uẩn giai thông, cái đó ngoài là cái cơ hệ. If you can see that all the five skandhas are empty, that means you open your wisdom eye. Nói cách khác, khi mà quý vị khi mà quý vị thấy được cái ngũ uẩn nó đều là không hết á, đều là không, thì lúc đó quý vị mở cái hệ nhãn rồi mới thấy được. Is it clear? You see that you don't see it's empty yet. The skandhas are not empty yet because you haven't opened wisdom eye yet. Nói cách khác, bởi vì không thấy ngũ uẩn này nó là không á, cái thân này là không á, thì quý vị vẫn chưa mở cái hệ nhãn nữa. That's proof right there. Yes? Được chưa? There's nothing to think about. Người gì mà suy nghĩ hết. This is a fact. This is a statement of fact. Cái này chỉ là một cái câu, không có gì mà cần suy nghĩ, cần phải hiểu hết đó. Khi quý vị mà không thấy được cái ngũ uẩn giai không, quý vị chưa mở hệ nhãn, cái giảng gì như vậy. It's a proof right there. I'm saying there's nothing to argue, nothing to debate. This is a definition. Statement of fact. If you still have not seen the five skandhas empty, you have not opened the wisdom eye yet. Phải thắc mắc gì không? Any questions about that? Yeah? Yes, sir. Yes, there's an order, a different order. I mean, not order, but the different level where you can actually open. For example, ordinary people like you cannot open the wisdom. Kim Deal, she cannot open the wisdom. You can try all she wants, she can't. Yeah, nào chứ. Có người hỏi vậy chứ, những cái ngũ nhãn nó có cái thứ tự thì nó có chứ, thứ tự theo cái trình độ của cái gì. Hai thì nó cái cô này, cái cô mà ngồi chép này, là cô này không mở được cái ngũ nhãn, không mở được cái hệ nhãn. Yes. Wisdom eye and wisdom mind. There's no wisdom mind. Huh? Wisdom eye. I didn't say wisdom mind. That's not proper English. Vicky will correct me. Vicky's been correcting me for the last 4 years. Yeah, she would let me in. Yes. Wisdom is different. Wisdom mind is different. Wisdom, okay, wisdom mind. Câu hỏi là cái trí huệ với lại huệ nhãn nó khác nhau là cái gì? What's the difference? Yên Khả. See, he doesn't have, therefore he doesn't know how to answer. Ông nói con không có trí huệ mà con không có huệ nhãn, không có biết trả lời được. He says, basically he says, I'm explaining to you what he means. He says, I have neither wisdom nor wisdom eye. How can I explain it to you? Cái đó là khôn. Cái sách vở là đúng chết. Mấy người bỏ trả lời sách vở rồi they bắt chẹt cho chết luôn. So the people who answer to me from giving answer from books, I would get them cornered. Yes. What's the difference? Trí huệ với huệ nhãn khác nhau thế nào hả Hiền Trì? So Mr. Hiền Tri has even a very, very advanced explanation. He says, wisdom, you should understand wisdom. And wisdom eye, that's what you really see.
Ông là nhắc lại ông thầy Hiền Trì nói là ông trả lời rất là hay. Ông nói là trí huệ chỉ là cái chuyện mình hiểu vậy thôi, còn mà huệ nhãn là mình thấy, thực sự mình thấy. Yes. What do the Chinese have to say? Bên phía người Trung Hoa nghĩ sao? What's the difference in wisdom and wisdom mind? Wisdom eye refers to the ability to see emptiness. Cái huệ nhãn là cái khả năng mà quý vị thấy được cái không. The different kinds of wisdom eyes, có nhiều cái loại, có đại khái có 2 cái loại huệ nhãn. Okay. One that says you see, thứ nhất cái trình độ thấp là có thể thấy được cái không. The lower level is you can see empty. This is empty. Cái này là không. Mireya is empty. Cô Mireya là không. Okay. I have no money. $100 đồng là không. $100 bill, that's empty. The red Ferrari is empty. Một cái xe Ferrari màu đỏ là không. The temple is empty. Cái chùa là không. What does it mean a temple is empty? Very people come to the lecture. Cái chùa không có nghĩa là ít ai mà tới nghe thầy giảng kinh lắm. That's why the temple is there, but really not there. Thành ra cái chùa nó có, thì ra không có ở đó, because no one cares. Okay, so it's near emptiness already. Thành cái trạng thái chùa khi nào nó cũng không hết đó. So our temple in the state of nearly constant emptiness. Phải không Quang Ngân? Cái chùa mình luôn luôn nó là không, gần như là không, không có ai tới hết đó. Okay, except for techs who has to drive 40 minutes to get here. You know, that's why it's nearly empty. Không có ông text thì chắc là chùa nó sẽ không. Is it clear? So the low level is you see emptiness, you know, and then the high level of wisdom eye is you can see true emptiness. Okay, cái điểm trình độ cao của huệ nhãn là thấy được cái chân không. Emptiness and true emptiness wide apart. Cái không với chân không nó khác nhau nhiều. Is it clear? Okay, so that's a wisdom eye. Okay. So the wisdom eye is at the minimum you should be able to see it as empty. Cái trình độ thấp nhất của huệ nhãn cái không. What does it mean it's empty? I don't have $100 bill on me. This is terrible. Thường thì rồi 100 đồng trong túi thì có 100 đồng, thì bữa này hết 100 đồng. No, you don't want to give it to me. I burn it to demonstrate that it's empty. Có người nói thầy con cho thầy mượn 100, thầy nói không cho thầy mượn nó, tại vì thầy cầm thầy đốt thầy xé đó. Là quả ngân xỉu ngay lập tức. If I tear up $100 bill, Gujin's gonna pass out. At least the mother would pass out, if the beloved mother. Chứ cả bà mẹ của Ngân chắc chắn sẽ xỉu luôn nữa. Yes. What does it mean empty? Không nghĩa là sao? Yes. Do not attach to it. Không nghĩa là mình không có chấp trước cái nó hết. It's not empty because it's empty. This is not empty. How can you tell this? And how can you say this is empty? Sao quý vị nói con chuột này nó, cái máy này, cái vật này là không được? Nó rõ ràng có cái vật nữa. Không chỉ có nghĩa là cái gì hoàn toàn không chấp trước vậy nó. Emptiness it only means that you are really not attached to it. You know, you have it, that's fine. You don't have it, you're not afflicted either. Okay? Someone steals it from you, you're not afflicted. Người ta có cũng có, không cũng được. Người ta ăn cắp mình cũng được, gạt mình cũng được.
The car breaks down, no big deal. The car runs, no big deal. Hmm? No, well, không, that's empty. State empty. No action, whatever. Husband yells at you, emptiness. Husband praises you, emptiness. Husband is cold towards you, emptiness. See? Master likes you, emptiness. Master yells at you, emptiness. Master is mean toward you, emptiness. See? You smile at master, emptiness. That's emptiness. Okay, that's good enough. We stop it. Okay? Is it clear? So that's empty, that's wisdom mind. Đó là cái huệ nhãn. What about wisdom? Trí huệ là sao? Wisdom refers to trí huệ là gì? Trí huệ là định lực. Thì cãi lộn đây đi, không bất đồng ý đi. Xiên disagree with me. Yes, Vicky is going to disagree with me. No. Then what's the point in cultivating if we have no wisdom at all? Thì hỏi cái gì? Có người nói, cái trí huệ là mình phải giác ngộ mới có trí huệ. Thì nó như vậy thì mình tu làm cái gì? Is it clear? What is wisdom? Wisdom is another word for samadhi. Trí huệ là một cái tên khác của cái định. What is it then? It means that at each level you have your own level of wisdom. Even Mireille has her own wisdom. Ngay cái cô Mỹ Tây Cơ có cái trí huệ của cổ. Oh, absolutely. Don't look at her and say, no way. Yes way. Oh, yeah. Huh? What? Okay. Even Tex has his own wisdom, believe it or not. She's laughing. Mỗi người có cái trí huệ của nó. This is how Buddhism looks at you. You have your own wisdom. Even Kim Điền has her own wisdom. Ngay cô Kim Điền có cái trí huệ của cô nữa, believe it or not. Look at Kim Điền. Now she's in a Sutra mode. That's called wisdom. Cái đó có cái điểm mà nói một cái là cô ngủ của kê, cái đó là trí huệ của người Atula đó. Yes. So wisdom is a very nebulous term. It means it's like so many things. Trí huệ. You cannot say, for example, a kid has no wisdom. Nếu thầy nói con nít không có trí huệ. Do you say that? Do you? Of course not. He's good at picking, taking advantage of his mother. Đứa con nít nó giỏi làm nũng. Right? We adults, we lose that. I mean, we are no longer good at being naughty. Yes. Do animals have wisdom? We have to ask difficult questions like that. Do animals have wisdom? Có người hỏi là vậy that's a question. Vậy thì súc sanh nó có trí huệ là không?
She Kim Liên she insists on throwing curveballs at me. Cô này tới không phải chỉ ngồi chép đâu mà còn ngồi đó mà nghĩ những cái câu hóc búa mà hỏi thầy để thầy trả lời không được. Yes. No hard question. Okay, please answer. They have wisdom. I equate the wisdom to samadhi level. That's why the question is a trick question. Ông nói đương nhiên, ông Biển nói là đương nhiên súc vật nó có trí huệ. Có hả? Thầy nói đâu phải, ông đừng trả lời của quảng. Cô Kim Liên cô cười chứ. Hồi nãy thầy mới nói trí huệ nó bằng định lực, nó tên khác định lực. Xuất sanh phân như vậy quý vị nói xuất sanh đều có định lực hết hả? Ơi cẩn thận á, mấy cái người mà hỏi cho là cẩn thận cho ta cười á. Be careful when you answer questions. Of course they have wisdom. Đương nhiên có chứ. Why is that? There's something called zero samadhi. Right? Định lực đâu phải là ai có cái định lực, không định lực là cũng là một cái định lực. You cannot say, for example, lay people who have who are scattered, they have no wisdom. Đâu phải nói người ta mà người ta không có định lực, có nghĩa là người ta tâm người ta phát tán, mà có nghĩa người ta không có trí huệ đâu. Sống rồi rất là thiếu được, như nhiều người họ rất là có hiếu, right? That's wisdom. When you feel you, it's wisdom. Có người có hiếu với cha mẹ là người có trí huệ, right? Even at zero samadhi level, when you feel you to your parents, okay, you have wisdom. Cái người mặc dù người ta tâm hồn tán loạn, nhưng đều người ta biết cái tâm người ta là có hiếu với cha mẹ thì cái đó là trí huệ. Okay, so does that answer your question? Wisdom is all over. Okay, wisdom is lack of stupidity by definition. Nói cách khác, trí huệ là không có cái ngu, cái vô minh. Okay. All right. Next question. Let's move on before text come back and ask another question. Mình tiếp tục đi thôi, ông kia cho trở lại. And he saw, we on slide 61, and he saw that all the five skandhas are empty. And trong the text says, là ngài vì kinh nói là ngài Quán Tự Tại Bồ Tát thấy rằng ngũ uẩn dai không. Okay, we talked about the five skandhas already. Mình bỏ thế giờ mình nói về cái ngũ uẩn rồi extensively last year. Năm ngoái mình giảng về cái ngũ uẩn. We explain it even more details and from different angle than when we explain the Vajra Sutra. Năm ngoái mình giảng về cái ngũ uẩn đó, nó về một khía cạnh khác, biệt hơn là khi mình giảng về ngũ uẩn trong lúc mà giảng kinh Kim Cang. Okay. So what is empty? Now it says the five skandhas are empty. Nói là thấy cái ngũ uẩn là dài không, cái không là cái gì? Okay. If you have prajna wisdom, you will understand true emptiness. Nếu như quý vị có cái trí huệ bát nhã, một cái loại trí huệ gọi là trí huệ bát nhã, thì lúc đó quý vị hiểu được cái chân không. Among the wisdom there's something called prajna wisdom. Các loại trí huệ, có một cái loại trí huệ tên là bát nhã. Thì cái loại trí huệ đó quý vị mới thấy được là chân không. Let me reiterate for your sake. Keep it very clear. It has to be clear in your head. You cannot see true emptiness unless you have practical wisdom.
Mình nói rõ ràng là cho quý vị nghe. Quý vị không thể nào có trí huệ bát nhã nếu như không thấy được chân không. Is it clear? Okay. And at that time, lúc đó đó, khi quý vị thấy được chân không, có cái trí huệ bát nhã đó, you break through the false self, quý vị sẽ diệt được cái ngã giả này của quý vị. Okay, the ego, I call it ego. Cái bản ngã quý vị có đó. And see that all the five skandha have no nature of their own. Mà thấy cái ngũ uẩn nó không có cái tự tính. Nói cái khác, không có tự tính nghĩa là sao? Nó chỉ là huyễn thôi. What does it mean they don't have a nature of their own? What does it mean? It's false. Okay? Nó huyễn nghĩa là sao? All you need to believe in, don't try to understand everything. Cái gì cũng cần hiểu. When you learn Mahayana, there are many levels of understanding. Mà học Đại Thừa đó, nó có nhiều cái trình độ khác nhau. Okay? Where you are determine your samadhi level, determines how far you can go. Cái định lực quý vị nó hạn chế lại cái sự hiểu biết của quý vị. So you can understand so much depending where you are. No differently, you stand on a certain floor number 30, you can see so far. Go higher, you see a lot further. Giống như quý vị nhìn ở trên cái nhà lầu vậy đó. Lầu thứ 3 thì thấy xa hơn một tí, lầu số 20 thì thấy nó xa hơn một tí nữa. Okay? That's all there is to it. It's a limitation we all have. Tất cả chúng ta đều có cái sự hạn chế đó. It's natural. Okay? Nothing to be depressed about, nothing to be proud of. Không có gì mà phải chán chường, không có gì phải hãnh diện. It just is. Nó chỉ là như vậy thôi. Is it clear? Okay? So what does it mean that the five skandhas have no nature of their own, that they're false? Thành ra cái ý nghĩa khi mà nói là ngũ uẩn giai không, nghĩa là nó không có tự tính, nó là huyễn, nghĩa là sao? Mochi. Yes? What does it mean? What does it mean there's no nature of their own? What does it mean they're false? Không có tự tin, nó là giả, nghĩa là sao? Yes? They're not real. What does it mean? What does it mean? I have $100 for anyone to give me the right answer. See $100 here? Quý vị thấy không? 100 đồng không? You see $100? See? Okay. If you give me the right answer, it belongs to you. Từ 100 đồng này nó quý vị cho. I apply the lesson right away. 100 đồng này mà quý vị trả lời đúng, thầy sẽ cho quý vị answer. Con ơi, 100 đồng này này. I ask for you $100. Give me the right answer. Yes. Nghĩa là sao? Cái này quan trọng, chứ trả lời được thầy cho 100 là đúng xứng đáng. Yeah, give me the right answer. You deserve to get $100. This $100. Nếu quý vị trả lời đúng, thầy cho 100 đồng, cầm từ 100 đồng ngay đây. Nó quý như vậy. This is how outstanding the answer. Cái trả lời nó rất là hay, nó xứng đáng 100 đồng này. I assure you. Now someone is saying, oh, he wants a good shot at it.
What does it mean that the five skandhas have no nature of their own, that they are false? $100. I assure you, this $100 here, you cannot get it anywhere else but here. From Master Dùng Hoa, cái 100 đời 100 này không của mình thầy mới có thôi, không ai có đâu. Yeah, sinh, chờ duyên sinh. What else? What does it mean? Yes. Yeah, nó chết. Nó không có sống. They're not alive. Then when are you alive? You have the five skandhas. Five skandhas is you. Are you alive? You say you're not alive? Oh boy. Are you in trouble? How can you say you're not alive? You have consciousness, you have breathing, you have warmth. That's the definition of life. Life has three elements: consciousness, warmth, and breath. When you die, those three are terminated. That's when, at that very moment, you die. Okay? As long as you still breathe, as long as you have warmth, okay, you're alive. No termination, that's true, but they're still alive. You cannot say that a dog is not alive. Yes? It's alive. The dog has the five skandhas too. Yes. Living beings have the five skandhas. They are living beings. That's why they have the five skandhas. Skandhas are form, feeling, thinking, activity, and consciousness. They all have that. The wolves have that. The panda bears have that. The cat has it. Okay. What else? So what does it mean? $100. Come on, wake up, people. I'm trying to keep you awake. Give you a prize money. Huh? Yes. Interpretation of the self. Close, but no cigars. What is it? Yes. We take it normally. You see, this is a problem with you folks. I see problems with you and the Dharma masters and the monks and nuns. They said, I understand mind. I understand Heart Sutra. I understand the Prasya Dharma. Rồi đấy người ta nói, ông thầy với cô là mấy người nói học giả nó, tôi hiểu cái pháp tôi Bát Nhã, tôi hiểu pháp Kim Cang, tôi hiểu cái kinh này. I asked them this question. What does it mean that five skandhas are empty? What does it mean? I can't explain it. Mà hỏi cô nói, kinh là nói là ngũ uẩn giai không. Nghĩa là gì? Không là sao? What does the person says? The five skandhas are empty. What does it mean? I just explained it to you, but you don't get it. That's why I have to ask you again. I gave you the answer already for you to get this $100 bill here. Thầy cho quý vị câu trả lời, nhưng quý vị không để ý thôi. Remember? Play back. The last 45 minutes. 45 phút vừa qua, thầy có cho quý vị câu trả lời. I gave you the answer already. Yeah? Think of this as gold.
Okay, $100 bill made out of gold. Thế là một cái tờ 100 là nó rất là giá trị, nó bằng vàng. Yes. What does it mean? I'll give you the answer. What does it mean? Jesus, he just gave the Mahayana punchline. He said everything is gathered by conditions, and when the conditions terminate, they dissipate. Of course, that's what the definition. What does it mean? Huh? What does it mean? Huh? Yes? You got $100 bill. Earn yourself $100. This $100. See? She understands. That's why she doesn't complain. Where is my $100 bill? I say it's right here. It's empty. You hear that? Cái gì nghe không? Cái cô này có hiểu không? That's what it is. You're not afflicted. For example, cái nghĩa là sao? Là quý vị không bị phiền não. What's the point in knowing that the five skandhas are empty? As soon as I look at you, I say, stupid ass, and what do? What? Nếu quý vị một người học giả, cái gì là người có trí hệ mà nói là biết tôi biết ngủ uống dai không, thế người ta nhìn mặt người nói đúng không? Giơ tay đòi đánh lộn ngay lập tức. Does it mean your skandha is empty? Nếu quý vị có phản ứng như vậy, có phải là quý vị có thấy ngủ uống dai không là không? Do you see the five skandhas is empty? No, it's no. Đúng không? Chừng nữa không mà dạng nghi không được nữa. It's so fundamental to the process. It's not like, it's empty, therefore everything dissipates by conditions, therefore, it doesn't matter, and so on. No! If you really see it's empty, you're not afflicted at all. You have no affliction. No. Ngủ uống dai không, nếu bị thiệt sự, quý vị thấy ngủ uống dai không thiệt sự đó, quý vị không bị phiền. Ăn no cũng được, ăn đói cũng được, ăn ít cũng được, ăn nhiều cũng được, ăn ngon cũng được, ăn dở cũng được. Okay? So if lunch is good, that's fine. Lunch is horrible, it's okay. You eat your fill today, that's okay. You don't eat your fill today, it's okay. Today I have ice cream, it's okay. Today I don't have ice cream, it's okay too. Is it clear? That's what the five skandhas are empty mean. Có nghĩa, cái đó là ý nghĩa của cái ngủ dai không đó. Mình không bị phiền não. You are not afflicted. Con nói chữ con nó sách nó vợ, con hiểu được gì nó không? Cái căn bản chữ nó không? Okay? So a person là một cái người là của diễn. Okay? Who's sleeping, therefore she's not gonna, know what are we talking about. It's okay. Okay. Yeah. She's not affected. See? Cái bà này bà ngủ một cái là thấy rõ ràng bà không bị phiền não, là hiểu cái không đấy. She understands. Everything. See? Is it clear? That's emptiness. Cái đó
Who cares? You say it's a 5 skandhas are empty, or the 6 entrances are unreal, and then the seeing nature is inherent. Nhưng cái gì có thể dùng những cái danh từ rất là cao siêu, nó là ngũ uẩn giai không, lục nhập là nó hiển. Cái kiến tính của mình nó mới là chân thật. You know? What's the point in knowing all this things when you're flipping like hell on the miệng? Cái miệng nói như vậy thôi, cái tâm nó phiền não dễ sợ. Chỉ nói cái miệng thôi, chỉ nói cái trí thôi, chứ còn cái tâm mình cũng bị phiền não. All you say, you speak with your mouth. And you inflict it like hell inside. And that's why you don't understand. Phật giáo, đối Phật giáo như vậy là vẫn chưa hiểu. Is it clear? You don't need to describe in terms of 5 skandhas. Cái người mà không cần nói ngũ uẩn giai không, nên người ta an nhiên tự tại, ta hoàn thông tự. Cái người đó mới gọi là hiểu tuyệt sự pháp. A person who's never read about this 5 skandhas empty, but Kim Dean has read at least 20 times. Okay? Nếu cô Kim Dean có thể đọc cái ngũ uẩn giai không ít nhất là 20 lần trong nội 2 năm nay đọc ít nhất là 20 lần, nghe như 20 lần. Cái người không bao giờ nghe cái danh từ đó hết, không chuyện không chuyện. You know, never heard about this 5 skandhas, never heard about practices trong Bát Nhã, chi về Bát Nhã cái gì, chỉ vì không vì tiền nào. They meditate. Okay, ngồi thiền thôi, meditate, chán trí, tới come to our chán trí, tới cái thiền thất của mình đó, xong rồi ngồi. Hồi ngồi cái thiền thất mình, tham dự thiền thất mình, xong rồi ngồi cái 5 phút sau họ còn ngủ gật, ngảy lên ngảy xuống. Okay. What for? Làm gì? Để coi thử ông thầy có ngủ uẩn giai không là không. They come there, they do it on purpose to see if the master sees them as the 5 skandhas are empty. Bởi vì ông thầy là người ta ấy, thầy tỉnh bơ, ông thầy cũng nói. That's why if we snore in a chanchi, I don't say anything. Dễ sợ, cái chừng nó cuối cùng chừng thôi, ngồi từ từ, mình không bị thương, You're alive, but you're not afflicted. Mình không bị cái ngoại cảnh nó phiền, nó gọi là ngũ uẩn giai không. Is it clear? The point here is that it boils down to going back to slide 61. Nhiều người khi mà tới cái trình độ đó, bỗng nhiên thấy cái thân mình nó tự mình không. At that point in time, some people experience like their body disappears, biến mất. Okay? They are completely detached from the body, họ hoàn toàn không chấp trước cái thân mình. Okay? And they take the bath maybe once a year, họ tắm 5 lần kiểu như vậy. Okay? Okay? And when after your mind becomes empty, sau khi quý vị cứ tiếp tục tu tới cái trình độ mà cái tâm mình nó thành không luôn nữa. Okay? Then the true mind has a chance to come forward. Lúc đó thì cái chân tâm quý vị nó bắt đầu nó có cái cơ hội nó lộ diện. So in other words, nói cách khác,
Quý vị muốn cái chân tâm nó hiện thấy được cái chân tâm mình là quý vị phải kềm cái phiền não của mình. You want your true mind to manifest. You have to control your addiction. Yes? See how advanced we are. Quý vị thấy càng ngày trình độ mình càng lên cao hơn. Lên cao. Năm này thầy cho giải thưởng, mấy năm ngoái thầy cho giải thưởng 100 đồng nào hàng. Last year and the prior years I gave $100 prize. Really, $100 bill. And I think Kim Điền got one. Cô kia có được một cái, cô được cả nó thầy nợ tôi 100 đồng. He said, Master Tio owes me $100. Someone else, bà Nghiêm cũng có được một cái rồi, ngân bill. Bà Nghiêm mà được một cái. The woman who với bà đó được 100 rồi. The only two people got it. Okay. And hai người đó được hai người được giải thưởng 100 đồng. And then when I tried to give it to them, I said, no, you don't have to. Và khi mà thầy giả đò sẽ đưa tiền cho họ nói không thầy But this year, năm nay ấy, trình độ nó cao. After explain Master Sutra, sau khi thầy giảng kinh tăng rồi, thêm về cũng giải thưởng 100 đồng nên nó biến dạng. Now $100 bill looks different. And no one complained, không ai có than phiền. You guys, see, I rest my case, and với chứng minh cái việc này kỳ có chứ, có tiến bộ, I'm impressed in class. You say, where? No one ever said that. The first time I empty. Thành ra thầy chứng minh cái vị thấy cái gì có trái thi thể khi mà thầy giơ cái tay nó 100 đồng đây, không ai hỏi 100 đồng ở đâu hết. Giỏi. Impressive. Only go gym she falls asleep. Còn cô còn ngân có đặc biệt cô còn ngủ gục nữa luôn, đương 100 đồng. Ủa? Truly, phải có là thì rõ ràng ngủ không dài công bạc ngủ gục chứ. Okay, is it clear? You think I'm joking? Cái vị tưởng thầy đùa hả? Cái này rõ ràng cái gì có trí huệ thì you have it. Very good. Good start of 2015. Đầu năm như vậy là quý vị tiến bộ, thầy rất mừng. Good for it. Okay. 62. 62. Why bother getting enlightened? You cannot see the true mind until you become enlightened. So the question people keep on asking, they say, what about this enlightenment? Khi mà quý vị thấy chân tâm rồi là quý vị lúc đó quý vị giác ngộ mới thấy được chân tâm. Thì rất nhiều người, nhất người Tây phương ta hỏi, nhất mấy người mà tại gia, mấy người tại đạo, mấy người bà sư lô cố ta hỏi chị giác ngộ là cái gì? Hả? Giác ngộ là cái gì? So a Chan Master called Sư Mẫn, có một cái vị thiền sư tên là Sư Mẫn. Ngài trả lời, enlightenment is the business of great men. Ngài trả lời rằng cái giác ngộ là chuyện là cái đại sự của những cái người đại nhân. Đại nhân. If you're a great man, you are những người đại nhân hầu giác. Okay. Not for mere generals and officials. Không phải chỉ cho tướng hay là cho làm quan thôi. Đại nhân. Great man. When you know this truth, enlightenment is to know the truth. Giác ngộ là biết được cái sự thật. The only truth in the universe. Vũ trụ có một cái sự thật thôi.
cái đó là cái giá trị truth about the universe. Sự thật về cái vũ trụ. Quý vị chưa thấy được cái sự thật này. Nên chưa ai trong ngày hôm nay mấy người mà hiện diện ở đây không ai thấy được cái sự thật này. See it yet. Okay? So you can call yourself a great man. Yeah. Chứ có thể tự gọi mình là đại nhân được. Làm thừa nhân được. Okay? There is a social status, có một cái trình độ, có một cái vai vế đàng hoàng. Mình hiểu, not mere, không phải là mang danh là tôi là Phật thượng, tôi là thượng tọa. Don't call it's not merely for the great monk or the medium, the Hosha, the senior monk or middle senior monk or whatever, or the rich monk or the poor monk, whatever. It's for great men. Okay, không phải nó vượt qua cái giai cấp của hòa thượng thượng tọa. Okay, so far so good. Yes or no? I'm saying the hierarchy, such a hierarchy of presidents and generals and tycoons and and principals and chairmen of the board and so on. It transcends all those. Okay? When you know this truth, khi quý vị thấy được cái sự thật này, the action matter. Thì lúc đó những cái việc, tất cả những cái gì mà quý vị làm đó, nó bị quan trọng. Nó có cái tầm quan trọng rất là lớn lao. Yes? Question. And then, because of that, because of the knowing the truth, your action will be such that you are doing things and leading the brave hero. Lúc đó quý vị mới lãnh đạo những cái anh hùng. Being brave heroes. The heroes. The heroes. What are heroes? Heroes are the one who made great personal sacrifices. Anh hùng là gì? Là những người đã có cái sự đại hy sinh, tôi gọi là anh hùng. Okay? Great personal sacrifices. Sự hy sinh cá nhân rất là lớn lao, mới gọi là anh hùng. Agree or disagree? Okay? You be commanding fierce warriors, cứ bị đấu tranh, bị chiến đấu. You are. Why you have warriors? Do mấy cái người chiến sĩ lãnh đạo như chiến sĩ làm cái gì? What for? What for? To protect the weak. Để mà bảo vệ cho người yếu. To fight the forces of darkness. There's such a thing nói in the movies. Và để tranh đấu với những cái lực đen tối. Không phải thì coi trong phim đâu. It's not in the movie. It's true. There's always a struggle between the light and the darkness. Khi nào có sự đấu tranh giữa ánh sáng và đen tối. You be routing bandits. Okay? Quý vị sẽ đánh đuổi những cái đội cướp tặc. Okay? You comforting the weak. Okay? An ủi những người yếu. Pacifying nations.
đem bình an tới cho quốc gia. Assisting work of restoring social harmony and cultural flourishing, và giúp vào những cái công việc mà nó đem lại cái sự hòa hợp trong cái cộng đồng và cái phát triển của văn hóa. Do you know that the Japanese culture is heavily influenced by the Zen culture? Mà được Zen, quý vị biết không? Cái văn hóa người Nhật nó rất ảnh hưởng ảnh hưởng rất lớn nào của cái truyền thống. You see that? You see how Zen influences the entire Japanese culture. Khi vì thấy cái văn hóa Nhật nó được ảnh hưởng lớn, Zen nó lớn nào thì you see how the Chinese Mahayana is so pervasive in the Chinese culture. Quý vị thấy cái Đại thừa, Phật giáo Đại thừa đó khắp hết tất cả trong cái văn hóa người Trung Hoa. No? You see that? No? Now, yeah. So where is Mahayana? That's why it has moved here. We're going in the wrong direction in terms of cultural development. That's why Mahayana had to move to the U.S. 40 years ago, 50 years ago. Okay? Thành ra quý vị thấy cái nền văn hóa người Trung Hoa đó lúc trước đó, là được cái Đại thừa ảnh hưởng rất là lớn lao. Còn bây giờ nó biến mất rồi. Bây giờ cái Đại thừa nó chuyển qua Mỹ. And therefore I ask all of you, hỏi quý vị, so you now Mahayana is here. Tôi nói quý vị bây giờ Đại thừa nó ở xứ Mỹ. Okay. Let's work hard to help spread the word so that other people can benefit from it like we do, like we have. Quý vị thấy yêu cầu quý vị nhiều hơn. Và bây giờ quý vị biết Đại thừa nó ở xứ này rồi. You see how beautiful the Zen culture is in Japan. Quý vị thấy cái văn hóa người Nhật nó hay dễ sợ hơn. You see how beautiful the Chinese culture, the Chinese cultural heritage. Quý vị thấy cái nền văn hóa người Trung Hoa hay dễ sợ hơn. Okay? I'm asking you that you should one hand pitch in to help make this available so that more of the U.S. people get back. Thầy nói mình nên chỉ có cái nên mà cái thức ra lót thức ra để mà đem cái pháp rồi tới cho ngoài cái người ta xứ. Không biết quay đây về lá gọi là đen trắng đen rich the poor, nghèo giàu rich. Mahayana is supposed to benefit the rich as much as it benefits the poor. Cái Đại thừa nó sẽ giúp đỡ người giàu khác với người nghèo. Là Republican versus Democrat. Thời buổi nay cái vị biết không? Cái xứ này nó thành này nó càng có sự căng thẳng giữa hai cái đảng Dân Chủ, đảng Cộng Hòa. You know, it's crazy how divided this country has become. Republican and Democrats. Okay? Rồi buổi như có sự đối lập với nhau, Cộng hòa với Dân Chủ. It's ridiculous. Something vô lý vậy sao? It doesn't make sense. They're all American. Even us, we are American. Chúng ta cái người immigrant, we are American, we part of the American culture. Mấy cái người dân di cư chúng ta cũng là người Mỹ. And my vision is not only here. A good thing is not meant for you alone. Agree? Vì biết cái gì mà nó tốt đó, đâu phải cho mình mà hưởng một mình đâu. Phải như thế. Cứ ăn mà nó ngon, mình ăn mình bên cạnh người kia, nó khỏe với người thân yêu mình, người bạn bè mình thấy mình ăn nó ngon hơn đấy. When you have something good, some good burrito, you give it to your boyfriend, it tastes better, isn't it? It does taste better. And then you give it to more people, it tastes even better.
I assure you. Mình chia sẻ cái hay, cái ngon, cái đẹp của nó trong ngày mình càng sung sướng hơn, càng hưởng thụ, nó thấy nó thỏa mãn hơn. Thấy? Don't be so narrow-minded. Đừng có quá thiển cận. You only see so much. You only believe so much. You only want, you want to keep it for yourself. You're so small. The mind is too small to understand Mahayana, to understand the value of Mahayana. Quý vị như vậy chỉ muốn là I want to benefit the Taiwanese only. I want to benefit the Vietnamese only. I want to benefit my country only. Nó nói tôi phần lợi cho người Đài Loan, tôi phần lợi cho người Việt Nam, tôi phần lợi cho tổ quốc tôi thôi. I want to benefit my own kind only. Then you not care to your kind. Những người nói tôi chỉ muốn làm lợi cho người của tôi thôi đó, những người đó thực sự không làm lợi cho cái người. Điều đáng. Vì đồng ý hay không đồng ý? Because you're only taking a small subset of Mahayana, which does not discriminate. Tại vì cái gì làm như vậy nó tôi chỉ muốn làm lời cho cái người của tôi thôi, cái nhóm này thôi đó. Thì quý vị đang hạn chế lại cái đại thừa. You do that, you're restricting, you're restraining, you're constraining Mahayana is not discriminate. Cái tinh thần của đại thừa nó không có phân biệt. Doesn't care if you're Texan or Californian. Mình không cần biết nó là người từ tiểu bang Texas hoặc ở tiểu bang California. It's all the same to us. Of course we better than Texas. Đương nhiên California nó hay hơn cái Texas một tí. But that goes without saying. And I have a monk who said, I have a monk, an old monk who used to come, who no longer with the temple, chứ có ông thầy già đó. He says, the Vietnamese are the best race. The Vietnamese is the most prominent, has the most promising future. Ông nói là người Việt Nam là giỏi nhất. So I said, I would like to teach, I like you to teach I Ching to two of my Chinese disciples. Tôi nói, tôi yêu cầu ông thầy già này, thầy dạy cái kinh dịch cho hai học trò người Tàu của tôi. Okay? He said, I don't like Chinese. Ông nói sao? Ông nói, tôi đừng đọc. Ông có biết là thân hương người Tàu này. He doesn't know Jin Xiang is Chinese, Bộ Jin is Chinese, những người có ngân của người Tàu. Mà ông nói như vậy, mấy người Đạt không dám nói, làm gì ông đi người ta mới nói đó. Thầy giấu, nói một cái nào không có đồ ăn trưa đó, đừng có vậy. And because I didn't tell these Chinese people, because if I did, they wouldn't cook for him, would they? Yeah? He's so gullible. He said, Vietnamese are the most promising race in the whole world. Hôm nay có nói người Việt Nam là giỏi nhất. Không sao. Thank you. Ông Mỹ nói, ô cái ông này sao ngu dữ vậy. Nên là cảm ơn. Okay. It's true that the Vietnamese have their own strength. Đương nhiên người Việt Nam có cái giỏi người Việt Nam. So do the Taiwanese. Người Đài Loan cũng vậy. Right? That's why they call Vietnamese, that's why they call Taiwanese. The Vietnamese are able to do the things the Vietnamese are known to do, and the Taiwanese are able to do the things the Taiwanese are known to do. For example, người Việt Nam mình có cái biệt tài của người Việt Nam. Người Đài Loan có biệt tài của người Đài Loan. Ví dụ là sao? What are Vietnamese good at? Help me out here, people. Người Việt Nam giỏi về gì nói để nghe. Hả? Cooking. Nấu ăn ngon. What else?
They work hard. What else? The Taiwanese too, they cook. And then they work hard. Come on, give me something else. Phải có gì khác tí. Thank you, Chuck. Ông người Mỹ không nói là Vietnamese are shaking their head. You're not coming for, you're not invited to lunch, okay, my friend. Ông Mỹ ông nói là tôi chưa bao giờ nghe người Việt Nam giỏi về cái gì hết, thì nói là tức như vậy là ông này không được ăn trưa, không được tới chùa ăn trưa. What? Indian, a Vietnamese lady, she says Vietnamese they lie. I'm talking about good. Please don't, no criticism. Mình đang nói chuyện tốt, đừng nói chuyện xấu con đừng có tầm bậy. Yes, yes. The history of Vietnam. Taiwanese are big. The Taiwanese for the sake of authenticity, they are very good friends. Cái ông người Việt Nam nói là người Việt Nam mình giỏi dễ sợ, biển tàu xâm lăng đô hộ biết bao nhiêu ngàn năm, bao nhiêu Tây trăm năm này nọ, nhưng mà chứ đừng không có mất được cái dân tộc chính. Vẫn là người Việt Nam không bị đồng hóa, mấy ngàn năm không được người Tàu đồng hóa. Rồi cái ông thầy Việt Nam không nói như vậy, cô người Đài Loan lập tức vỗ tay thầy nói đính cho quý vị nghe, ông thầy với cô này là bạn thân với nhau. Okay. The one characteristic of Vietnamese is that they're very tough. They fight. In Việt Nam, đấu tranh they fight. They love to fight. They self-fight. The country is under so much hardship, invasion from everywhere, from all sides, but yet they still survive. Very good. Người Việt Nam bây giờ bị xâm lăng, bị đấu tranh như vậy vẫn là người Việt Nam. Okay. The politics change and so on, but still they're very proud. Họ rất là nhiều giữ cái dân tộc tính của mình. Ông kể mối chuyện thật sự thật. The MPs. The MP.
Is there? There are a lot of them. Don't underestimate the American soldiers. When the time, when they need to sacrifice themselves, they don't hesitate either. But I read too many stories in Iraq and Afghanistan. I know the American soldiers are very, very tough. You don't screw with them. They kill. They will die for their comrades. You don't understand. You don't understand how they are there. Am I correct? They have that strong camaraderie, that that brotherhood kind of thing. Is very, very, very scary. You don't mess with them. They will die for each other. The Vietnamese, what he's talking about is that they go crazy when nuts and they get proud and so on. But the Americans, like, they're not that much different. They are crazy. You mess with them. When you mess with them, when it matters, that's when you see it comes out. Not for the fairy stuff. You know what I'm talking about? Yeah, different levels. At this level, they'll do things at that level, and they say, no, it's okay. It's there because this is the part of the military training. They indoctrinate the soldiers. That's why it's scary. The Americans, the GIs are very big. You don't mess with it. Yes, there are some who are not that strong, quite a few, but there are plenty who are so dedicated. It's scary. But how can you argue against the guy who put his life on the line already? We have it. No one cares. Let him speak. Okay. So the Vietnamese, the fighters, they love to fight. That's the strength of character. Người Việt Nam thích đấu tranh như thế. We thrive and they struggle because the whole culture is that we under the domination of so many times. And the Chinese, the French try to integrate us into the French and Chinese culture. Still they're very proud. They're very proud of that. Người Việt Nam mình rất hãnh diện tại mình giàu, mình biết bao nhiêu cái sự khó khăn, mình có muốn đô hộ, mình có muốn đồng hóa, mình không ai thành công được. They don't never. What are the Taiwanese? What are they good at, by the way? Besides Asus and the computer. Huh? Asus. Huh? What are the Taiwanese known for? I tell you one thing. A couple of things I noticed about Taiwanese that they're not making it along. Number one, the economic miracles they went through. It's incredibly wealthy as a nation, from zero to the level of Europe. In the span of 30 years. Cái thành công của Đài Loan không phải là nhỏ đâu. Trong 30 năm thôi đó, là họ từ một cái quốc gia, cái đảo chút xíu đó, mà họ kéo lên cái trình độ, trình độ văn minh của cái người Âu Châu. Remarkable in 30 years. That's incredible. Cái gì biết nổi trong 30 năm thôi mà thành công nó lớn như vậy. Không phải là dễ đâu. It's very difficult. Look at Vietnam, Việt Nam này, mấy chục năm đâu có làm nổi. Vẫn là kiểu, vẫn là nhiều quốc như vậy. Kiểu quốc như vậy. Còn Đài Loan 30 năm mới thành một cái cường quốc. 30 years, that's remarkable. They're very fast. It's incredible. Chẳng chia sự, he does a good job. Chẳng cai sạch is very, very. Ông tự nhiên thật cái gì chửi ông gì ở đây, nhưng mà ông nó giỏi, ngồi đến 30 năm ông ngồi trên một cái hệ thống này, thành công lớn như vậy. You know,
It's incredible. Yeah, he really, a lot of people have a lot of problems with morals, especially American generals. They say that Chiang Kai-shek is a damn liar. Many American generals say that cannot depend on this guy. And what happened is that, and that's my point number two. He's saying something in Vietnamese, and I'm paraphrasing from. The reason of the economic miracle is that the deep faith in Myanmar. Họ tin vào cái Phật giáo, họ ủng hộ Phật giáo. That's why Taiwan is still ranks among the top of the supporters of Mahayana throughout the world. Những người Đài Loan là những người quốc gia mà ủng hộ Đại thừa lớn nhất của thế giới. Cái tiền ủng hộ Phật giáo Đài Loan gửi đi cái viện về thực hiện cho nói America how much Taiwan support Mahayana throughout the world, everywhere. Vì cái phước báo nó có, cái giàu từ cái phước báo. We have to remember, wealth comes from the blessing. You don't have the blessing, you cannot be rich. Thì không có phước không thể nào giàu. Look at the people history of American people who became wealthy, and they didn't have blessing. They became wealthy by stealing and keep it. Thì theo cái phước là giàu tự động. Cái người mà mấy cặp phú mà ăn gian lừa gạt người ta đâu giữ được, đi ở tù. Giàu phải cần cái phước, tu cái phước tự động nó sẽ giàu. Okay, so you see, so each mỗi cái quốc gia nó có cái biệt tài người ta. Each country has their own identity, have their own distinctive competence. What about? Oh, never mind. Okay. Anyway, I was about to say about what about America and Mexico, but then we're going to get into another political discussion, so I'm not. Yes. You run away. You're very good at crossing. I don't know. I always about to say, the Vietnamese say, they're good at rowing boats. Okay. Come on, it's not a big of a deal. Don't be afflicted. The five skandhas are empty, remember? Ngủ uống chai không. Let's not go back to nationalistic feeling. It's all empty, all skandhas empty. Tất cả nó đều không hết. Đài Loan cũng là không, Việt Nam cũng là không, mà Mỹ Tây Cơ không, Mỹ là không, That is với thực sự là đại thừa. You really understand Mahayana, you don't discriminate. You don't discriminate. Politics không có phân biệt cái chính trị, không phân biệt chủng tộc. You don't discriminate race, you don't discriminate religion, không phân biệt cái tôn giáo. Bởi vậy Ngài Tiến Hóa mới nói là cái Phật giáo là tất cả tôn giáo đều là Phật giáo. Là Master Tiến Hóa said, all religion is Mahayana. All. Master Tiến Hóa. Catholicism is Buddhism. Taoism is Buddhism. Confucianism is Buddhism. Woman's Buddhism. Judaism is Buddhism. Okay. No phân biệt, no discrimination. Different level. Even within Buddhism là different level. Ngay trong Phật thừa, Đại thừa chúng ta có nhiều cái trình độ khác nhau chứ đâu phải giống nhau đâu. The lower level Buddhism versus high level Buddhism.
you know. All right. All right. What? You're welcome. No need. This is why. Bởi vậy, yes, you should feel better. This is why, by the way, if you really see it that way, there's no need to convert people into Buddhism. Quý vị thấy không? Khi quý vị thấy được như vậy, mới đâu cần bắt người ta dù người ta làm Phật tử làm cái gì, là tôn giáo cũng được hết. You want to, to call yourself Catholic, that's fine. You want to call yourself agnostic, someday you gọi gì cũng được. Okay, now, so enlightened people, những cái người mà giác ngộ sao? The last bullet here on slide 62. Cái tấm cái chữ cuối cùng của cái tấm 62 này. Okay? Is that after you become enlightened, sau khi quý vị giác ngộ rồi, okay, do something to benefit others. Quý vị làm một cái chuyện rất là hữu ích cho những người. That eventually people recognize this accomplishment. Okay? Will last for generation. Cái chuyện họ làm cho nó vượt qua thời gian. Có thể đủ transcend cái chuyện họ làm nó vượt thời gian, vượt không gian. Yes? Questions or comments? Ai chỉ thắc mắc gì không? Anh đừng có nói chuyện, đừng có nói, so please don't tell me that enlightenment is something so useless, so selfish. Cái vị nghĩ là mình giác ngộ, tìm con đường giác ngộ là một cái chuyện rất là ích kỷ, một cái chuyện là cá nhân riêng tư, không có đâu. Mình làm giác ngộ để mình giúp đời, giúp người. We become enlightened in order to help the world, to help all living beings. That's the idea. Cái lý tưởng đại thừa. Nó sẽ cái thực hiện ấy, thì nó nói cho làm lợi cho người Việt Nam không? Nói thì để mình take your family, và thì làm lợi gia đình mình không? No. That's my spirit. Cái tinh thần của đại thừa của mình. Even if you against me, I still work to benefit you. Còn giờ quý vị đang tìm cách hại thầy cũng giúp đỡ quý vị nữa thôi. Okay. I'm discriminating, không có phân biệt. Whether you come or help or hurt me, it's the same. Quý vị tới mà hại thầy là giúp thầy cũng chịu đó thôi. Okay. I like you more when you help me. Khi mà giúp thầy thì thích hơn tí, mà ghét thầy, mà hại thầy thì ghét hơn tí đó. You go and work against me, I hate you a little bit more, that's all. But I still accept you. Okay? All right. Any questions? Cái lý tưởng nó hay lắm. This is what Mahayana is about. Làm cho người thầy hiểu. I want you level people to understand it clearly. Tôi muốn những người xuất gia hiểu cái chuyện đó. Okay. We follow an ideal completely. Mình sống không phải một cái chuyện là sống để mà tìm cái sung sướng, tìm cái thoải mái của cá nhân. It's not about self-indulgence. It's not about self-concept. It's about doing something important to help us. Làm cái gì để giúp mình.
mà nó có một cái sự tiếp tục phải hiểu được không? Okay. All right. Number 63. Another question people ask is that is death imply emptiness? Cái không nó, có nhiều người ta nói cái không có phải là chết, có phải là cái không nữa là không? Mình có một cái người đệ tử ngài Khổng Tử hỏi với Khổng Tử cái người chết đó, có biết hay là không, còn biết hay là không? So sự cung ask Confucius, the dead, they still know or don't they? Okay. And Confucius replies, ngài Khổng Tử mới nói, if I say yes, I fear the funeral sons and grandsons will sacrifice themselves and die along their parents and grandparents. Ngài Khổng Tử nói là nếu như mà tôi trả lời có thì tôi sợ rằng là những cái người có hiếu, con cháu có hiếu, nó sẽ chạy theo, bỏ chết theo, hy sinh được nó, chết theo cái cha mẹ, với ông nội bà nội. If I say no, the dead has no knowledge, then I fear that until your sons and grandsons will abandon the parents and grandparents' body without burying them. Mà nếu mà tôi trả lời nó những cái đứa trả lời là không có cái không biết gì hết nữa, thì tôi sợ rằng những cái đứa mà con cháu nó bất hiếu đó, nó sẽ bỏ bê cái thân thể của cha mẹ, ông cố nó mà không có chôn. So if you really want to know, why don't you patiently wait until you die, and you at that time you know. There's no hurry to acquire this kind of knowledge. Ông muốn biết á, một người muốn biết á, thì cứ đợi lúc mà chết sẽ biết. Không cần bây giờ không cần phải thắc mắc những cái chuyện. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì chuyện này không? Okay. Moving on. Down go. The 5 kinds of emptiness. 5 cái loại không. Yeah. According to Master Shin Hoa, in his Sutra explanation, cái giảng nó có 5 cái loại không. Number 1 is insensate emptiness. Và thứ nhất á, là cái không mà vô tri. That's what ordinary people conjure up. Cái không mà vô tri này á, là cái người phàm phu ta nghĩ tưởng tượng. Okay. Number 2, annihilation, emptiness. Thứ nhì là cái không của cái sự hủy hoại. That is the people who have a liberal cultivation. Cái người mà tu hành có một tí định lực đó, use the spirit right, mở được cái thần nhãn của họ. They see that death results in a state of destruction where nothing at all remains. Họ mở cái thiên nhãn của họ thấy là khi mà chết đó, nó tất cả nó thể không còn gì hết. But they don't realize it's only true for instant or maybe a short time frame. Để họ không thấy rằng họ không hiểu rằng cái sự không này nó chỉ tạm thời, một thời gian ngắn hoặc là dài tới 80 đại kiếp, 888 vạn đại kiếp. They don't realize maybe it could last as long as 80,000 years. It's only temporary, and then tại vì cái hạn chế của họ thì thấy được chuyện đó thôi. Only see so long.
analysis. It's called annihilation. Vì cái đó mới gọi là cái không của cái hiểu hồn. And then it gives you an idea of the level of comprehension and emptiness of different people. Cái này cho quý vị thấy là cái trình độ hiểu không của mỗi cái hạng người nó khác nhau. Okay. Okay. 65. Slide 65. Number 3. Analyze Dharma's emptiness. Cái thứ ba là cái không từ cái phân tích. The small people arrive at this realization by analysis and dissection. Cái người tiểu thừa, theo tiểu thừa đó, người ta tới cái hiểu của cái không này đó, bằng cách phân tích nó ra. Okay, this Dharma here, okay, relies on the thinking mind. Cái pháp này á, nó dựa vào cái tâm phân tích, là cái tâm phân biệt quý vị. This is the mind that is dissects, and discriminates. Okay, so far so good. So by discrimination, by dissecting, they arhat can arrive at something called Dharma emptiness. Analyze Dharma emptiness. Người arhat có thể thấy được cái không này through dissection, through analysis. Okay. Bằng cách nghiên cứu, bằng cách chia phân tích. So far so good. Number 4. Bodily Dharma emptiness. Thứ tư là cái thân pháp không. The practical Buddhas have can understand a certain level of emptiness of Dharma. Cái người biết chi Phật ấy, thì chi hiểu khác. Cái không họ là cái không, họ hiểu một tí về cái pháp không. Okay? Don't worry, you know, this is because this is when you at that level. You only have to remember that different people have different levels of understanding of emptiness based on their samadhi level. Cái quan trọng quý vị hiểu là cái này là mỗi người có hiểu cái không tùy theo cái trình độ của cái định lực của mình. Okay, this is what you get out of it. Not, you know, all these names and terms. Doesn't matter. You forget next week. And they ask you again, look it up in the dictionary, look it up in the slide, but don't have to memorize it. I'm lazy. I don't memorize it. Okay? You only understand the principles behind it. Hiểu được cái lý, không phải hiểu cái chữ. Okay? And number 5, true emptiness. Cuối cùng cái không là chân không. Ta gọi là bát nhã, chi hệ bát nhã. So you see, in other words, you can break living being to 4, 5 levels of wisdom. That the question was asked earlier. You see that? Thì cái gì thấy hồi nãy có người hỏi bạch thầy, cái huệ là cái gì? Cái huệ là cái gì? Thì cái huệ đó là 5 cái cái trình độ trí huệ đại khái đó, lớn như vậy. 5 different general levels of classifications of wisdom. Number 1, slide 64, insensate wisdom. Cái loại không là vô tri, cái trí huệ vô tri. Okay, they're dense. Yes, they understand something called empty, but it's pretty dense. Người vô tri cũng chưa hiểu được cái gì hết. They don't understand a thing. And they call themselves wise. Họ không hiểu gì hết mà hoài cái gì. They call each other wise. They say, oh, Mr. So-and-so, we give you a PhD. We give you a PhD. We give you a postdoctorate. We give you a recognition as, you know, as a scholar of the year and so on. Những cái này, cái vô tri này là vô tri không, cái trí hiểu vô tri này có nghĩa là mấy người vô tri với nhau, họ khen thưởng nhau có trí huệ đó. It's wisdom too.
to them. Cái đó đối với họ vẫn là trí huệ như thường. You see that? Number two, and then there are some people who are externalists who really help we cultivate. Có một nhóm cái gì họ có không tu cái pháp bên ngoài đạo. These are externalists. They understand a certain level of emptiness. Họ hiểu một tí không? All right? But their level of emptiness is short time span. Họ thấy được một tí như vậy thôi này. In the scheme of things. Họ thấy được cái không của chân là thôi. So far so good. Okay? And then number three, there's the emptiness of the arhat. So quý vị thấy cái trí huệ của người A-la-hán. The wisdom of the arhat, he says yes. Họ không có, họ thực sự không bị thiền. So you see the difference between this, so the externalist versus the arhat. Quý vị thấy sự khác biệt giữa cái người ngoại đạo với cái người A-la-hán. No comparison. Thế nào so sánh được? Yes, they see the same point right here. But okay. And then there is the practice of Buddhas who sees a deeper level, more depth. Rồi xong khi tới cái trình độ của người Bích Chi Phật là thấy cái chiều sâu của họ. And then the Bodhisattvas and the Buddha, the whole body. Rồi tới cái không của Bát Nhã là tất cả cái chân không, thật sự là cái the true emptiness. Đó là so far so good. I want you to know that it's not clear. The way I describe to you the concept of emptiness is not clear in a way that is the Master Hsuan was teaching translated into English. That's why we're adding to that knowledge, by the way. Anh có thể biết không? Thầy nghiên cứu sách Ngài Thanh Hóa đó, thầy giảng cái này không dạy rõ ràng như thầy giảng ngày hôm nay đâu. Để quý vị thấy là mình mặc dù mình trường nhỏ như vậy, mình cộng thêm, mình giúp thêm sự hiểu biết về cái Phật pháp nó rõ ràng như thế. Hồi dịch tiếng Anh ra không có rõ ràng như vậy. Okay. Questions or comments? Đó đó. So this is when you receive certification. Okay. And go seek certification. Nên mình đi cầu được chính. Okay. Number 66. Okay, 66. Tầm 66. 11 more minutes. 10 more minutes. So what is the mark of emptiness? Thành ra cái tướng của không là cái gì? How can you describe it? Sao mình mô tả cái không này nó ra sao? And the Wisdom Shastra says trí luận nói the Dharma produced from causes and conditions are called emptiness mark. Là những cái pháp mà nó được sinh ra trong cái nhân duyên. Why? It's not on. Why is it on? Well, so I don't know why we still have the countdown timer is still on. The Dharma produced from cause conditions for emptiness mark. Thành ra
những cái pháp mà được sinh cho những nhân duyên đó, nhân duyên sinh ra đó, nó gọi là cái tướng của Phật. What does it mean? What does it mean? Dharma producing cause condition and emptiness mark. Nghĩa là sao? Oh, I'm running out of money. Hết tiền rồi. I cannot give you a prize anymore. I can have so many of these $100 bills. Thì coi chừng bao nhiêu đó thôi, không thể nào phí được. I cannot afford to waste them. What does it mean? That's the whole point. That's a good question. Câu hỏi ngược lại, làm sao mà cái không nó có cái tướng được? How can emptiness has a mark? This is when I enjoy myself. I see this is a quiz and see what people have been following for 8 years, how much they understand. Lâu thầy cho thầy cái gì ra bài, cái gì cái từ theo thầy học là 7-8 năm có hiểu được bao nhiêu. Yes. Come on, people. Master is waiting. Come on. Tướng không là cái gì? Tướng không là cái gì? Yes. Kim Ding has an answer. No. You see, this is when after you understand, you have to try to explain to the people. Thực sự khi mà quý vị hiểu rồi, quý vị phải cố gắng giải nghĩa cho người ta, phải dùng cái danh từ cho nó đúng. Then you need to learn the language, right? When you don't need to explain to people, it doesn't matter. Quý vị không cần giảng cái dạy cho ai thì không cần biết chữ. But naturally, when you teach, you need to learn the jargon. Lúc mà dạy, học những cái danh từ. You understand the difference? So what is it? This emptiness mark. Cái không tướng là cái gì? It's something that enables you to recognize it's empty. Không tướng nghĩa là cái gì đó quý vị thấy được mà nó giúp quý vị hiểu cái không, thấy được đó là cái không. Is that clear? A mark is that something enables you to see emptiness. Cái tướng là cái gì mình sao cho quý vị nhận diện ra nó là cái không. That's what the word means. Emptiness mark means that something that's an indicator of emptiness. Is it clear? No? Okay. Yes. Yes? Yes? Yeah? You see, the reason the reason I bring it up is because I used to struggle like hell too. You know what these words? I don't mean diddly squat. Is it diddly squat is a polite feminine term? Diddly squat. Is it polite or no? Oh, thank you very much. No, the accents. but we're not affected. Okay? Yeah. Vernacular, right? Vulgar, you mean? Uncouth.
Okay. It doesn't mean anything. Excuse. I mean, it doesn't mean that much. Okay. You see, I throw this phrase in to see how you guys, what is your level of jargon for you to understand. Để coi thử cái danh từ học cái gì tới đâu rồi. Here's a question. People ask. I didn't put it this way for you. Thì nói cho mình nghe cái này. People ask, how do you recognize the emptiness? Sao tôi biết là con cái nào là không? How do you recognize the emptiness? Sao biết là không? Very simple, right? You talk about emptiness. How do I recognize? The scholars will ask you, how do you recognize it? The skeptics will ask you, how do you recognize it? You talk about how do you recognize it? Thật ra, cái này cái gì hiểu, người ta tới ta hỏi cái gì, ta hỏi mất cái gì. Người ta tôi biết cái con như này. You know, con family, con bạn người, I just came back from the temple and talk about emptiness today. Okay, cô về đây, cô về nhà, cô nói, quen cái anh một sư, hay là ngày nay tôi tới chùa, tôi học được cái không. Mình chưa không. What is the emptiness mark? Sao ai how do I recognize? Sao nhận được cái không? Okay, so far so good. That recognizing it meaning you must have a mark for you to recognize it. Cái tướng là cái gì giúp nó nhận ra cái không. Cái không tướng là cái gì thấy được cái không qua cái tướng đó. Right? So far so good. I explained from the backwards. It's easier to explain that way. This phrase. Okay? So, what is the mark then? The mark are all the Dharma produced from causes condition. Tướng nó là tất cả những cái pháp nó được sinh ra từ nhân duyên. So far so good. Let's be patient. It's very logical. Cái này rất là có lý. Okay. The Dharma produced from causes and conditions. Look at the phrase. The Dharma produced from causes and conditions. Những cái pháp sinh từ nhân duyên ra. What Dharma is produced from causes and conditions? Cái pháp gì sinh được từ nhân duyên sinh ra? You, me. Cái pháp mà từ nhân duyên sinh ra là ai? Quý vị nè, thầy nè. Okay? She, him, it. You get the point? Every single thing is empty. Isn't it beautiful? Gotcha. ông thầy cho khuê là cái gì? Tất cả là cái không khí. Everything is empty. Tất cả đều không. And this is how you be subtle to people who actually have that. Thì vui chơi yêu ngạo giang hồ gì tí là khi tôi tới là một phỏng vấn làm khó dễ cái gì chỉ trả lời như vậy là người ta cứng họng. Then they say, you are right. And then it's against the subject. Indeed, still doesn't get it. She's not writing anything. When she understands, this is good. When she doesn't understand, it's okay, master. Don't expect people to understand. Không sao hết. Thầy không có bắt gì và cho thầy hiểu. Okay, you don't need to understand. I understand. That's good enough. Okay,
Okay, that brings us to the end of the first Sutra lecture of 2015. Thì mình chấm dứt cái buổi giảng kinh. Good job, good job. Thank you for coming. See you next time.